Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, tình bạn thầm lặng trong làng giải trí. Làng giải trí vốn thu hút nhiều sự chú ý gần đây lại gây ra cơn bão tình bạn. Cách đây không lâu, hai nhân vật nổi tiếng Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã gây xôn xao dư luận vì tình bạn thân thiết. Đây là sự cường điệu sai lầm hay một tình bạn thực sự? Nhìn bề ngoài, vòng tròn này luôn là một khu vực đầy cạnh tranh và nghi ngờ. Ai có thể nổi bật trong khu rừng này thường phải dùng nhiều thủ đoạn khác nhau để nắm bắt cơ hội. Có người cho rằng đồng nghiệp là kẻ thù, giữa họ chắc chắn sẽ xảy ra mâu thuẫn, đối đầu gay gắt. Nhưng Đàm Tùng Vận và Hứa Khải dường như đã phá vỡ quy ước này. Họ giải thích thế nào là tình bạn thuần khiết một cách khiêm tốn và chân thành. Nhìn lại cuộc gặp gỡ giữa hai người, có thể chỉ là những khoảnh khắc vô tình nhưng họ đã vô tình và lặng lẽ dệt nên một bức tranh cảm động về tình bạn. Họ không yêu nhau từ cái nhìn đầu tiên mà dần dần thiết lập một mối liên kết tinh thần sâu sắc thông qua tình yêu chung dành cho nghệ thuật. Trong hội chợ phù phiếm này, họ chưa bao giờ coi nhau như cái gai bên cạnh mà luôn coi nhau là chỗ dựa đáng tin cậy nhất. Dù là đỉnh cao của sự nghiệp hay khó khăn của cuộc đời, họ cũng sẽ nắm tay nhau tiến về phía trước và dành cho nhau sự ủng hộ, động viên chân thành nhất. Tình bạn hiếm có này đã thu hút sự chú ý của rất nhiều người hâm mộ và giới truyền thông. Một số người đặt câu hỏi rằng đây chỉ là một chiêu trò tiếp thị được lên kế hoạch kỹ lưỡng, nhưng hành động của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải rất thuyết phục. Tình cờ, màn tương tác riêng tư giữa hai người đã được ghi lại trên camera, sau đó nhanh chóng được lan truyền rộng rãi trên Internet. Trong ảnh, họ nhìn nhau mỉm cười, ánh mắt lộ ra một tình bạn sâu sắc khó tả. Cảnh tượng này không chỉ khiến vô số người hâm mộ cảm động mà còn khiến nhiều người chú ý và đánh giá cao tình bạn giản dị và chân thành của họ. Điều cảm động là tình bạn này không hề xấu đi do bị lộ. Ngược lại, sau khi được công chúng biết đến, nó đã trở thành một luồng gió mới hiếm có trong làng giải trí. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã dùng hành động của mình để giải thích cho chúng ta biết thế nào là tình bạn thực sự. Câu chuyện của họ không chỉ sưởi ấm trái tim của vô số người hâm mộ mà còn truyền cảm hứng cho nhiều người hơn nữa theo đuổi tình bạn trong sáng và đẹp đẽ đó. Trong thời đại bùng nổ thông tin như hiện nay, chúng ta cần quan tâm nhiều hơn đến nguồn năng lượng tích cực đó. Tình bạn không nên biến thành một công cụ cường điệu mà phải trở thành tài sản quý giá nhất trong cuộc đời chúng ta. Khi sự cám dỗ của danh lợi và áp lực cạnh tranh khiến chúng ta không biết phải làm gì, chúng ta cũng có thể học hỏi từ những người bạn như Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, đồng thời dùng những tình cảm chân thành để sưởi ấm bản thân và những người xung quanh. Có lẽ trong mắt một số người, loại tình bạn này chỉ là sự tồn tại lý tưởng. Suy cho cùng, trong môi trường đầy lợi ích thương mại và cạnh tranh địa vị, ai có thể thực sự vị tha và trong sáng 100%. Tuy nhiên, câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải chắc chắn mang đến cho chúng ta một tia hy vọng và cảm hứng. Họ đã chứng minh bằng những hành động thiết thực rằng ngay cả trong vòng tròn cạnh tranh cao độ này, vẫn có thể tìm thấy tình bạn quý giá nhất. Điều đáng nói là việc hình thành tình bạn kiểu này không phải diễn ra trong một sớm một chiều. Từ lần làm quen đầu tiên cho đến lần thân thiết sau này, chắc chắn sẽ có rất nhiều khó khăn và thử thách, nhưng như họ đã chỉ ra, khó khăn nào cũng có thể vượt qua được miễn là có sự hỗ trợ, động viên lẫn nhau. Có lẽ chính vì tình bạn bền chặt này mà họ ngày càng thăng tiến cao hơn trong sự nghiệp. Trong khi theo đuổi ước mơ cá nhân, họ không bao giờ quên nhau và trở thành chỗ dựa vững chắc nhất cho nhau. Mọi người không khỏi thở dài, trong thời đại thành công nhanh chóng và lợi ích tức thời này, phải chăng chúng ta đã quên mất ý nghĩa thực sự của tình bạn? Phải chăng chúng ta đang quá tập trung vào sự nghiệp và danh tiếng mà bỏ qua những mối ràng buộc tình cảm quý giá nhất? Bày tỏ lòng kính trọng đối với Đàm Tùng Vận và Su, những người bạn như cai học cách trân trọng những người thân thiết nhất xung quanh họ, đồng thời hỗ trợ và động viên lẫn nhau để cùng nhau theo đuổi ước mơ của riêng mình. Tất nhiên, chúng ta cũng nên cảnh giác với những hành vi cường điệu hóa của một số tội phạm. Suy cho cùng,
Với sự chú ý cao như vậy trong ngành giải trí, bất kỳ tin tức nào cũng có thể bị phóng đại và bóp méo. Tuy nhiên, thông qua việc thể hiện tình bạn chân chính như Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, chúng ta cũng có thể xác định rõ hơn tính xác thực và bảo vệ những điều thực sự đáng trân trọng. Tóm lại, câu chuyện tình bạn bắt mắt này chắc chắn đã mang đến cho chúng ta nhiều điều giác ngộ, đáng suy ngẫm. Trong môi trường đầy cạnh tranh và nghi ngờ này, việc tìm được một người bạn thực sự và cùng nhau phát triển là một điều hạnh phúc hiếm có. Chúng ta hãy học hỏi Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, đối xử với người khác bằng trái tim chân thành và dùng sức mạnh của tình bạn để sưởi ấm bản thân và những người xung quanh. Bộ phim truyền hình You Are More Beautiful Than Starlight với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải hiện đang được phát sóng. Bộ phim này là câu chuyện về một doanh nhân và một nhà đầu tư quen nhau, yêu nhau và ở bên nhau. Do Đàm Tùng Vận thủ vai và Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai, bạn nghĩ sao về CP mới của sự kết hợp? Điều mà nhiều người không biết là mặc dù Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai và Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai trong vở kịch bằng tuổi nhau, nhưng Đàm Tùng Vận thực sự lớn tuổi hơn Hứa Khải. Trong trang phục trang trọng, so với Hàn Đình, người cũng tham dự trang phục trang trọng, bạn có thể nói rằng Đàm Tùng Vận lớn tuổi hơn Hứa Khải không? Bạn nghĩ gì về việc ghép đôi CP của họ? Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, đã làm việc ở một công ty được 8 năm kể từ khi cô tốt nghiệp và trở thành trụ cột của công ty. Hãy xem bức ảnh dưới đây về Đàm Tùng Vận, người đóng vai Kỷ Tinh. Và các phụ kiện, kết cấu, độ dày và sự đa dạng đều phù hợp. Nhìn chung, phong cách khiến Đàm Tùng Vận tươi tắn và thông minh, trẻ trung và trang trọng. Mặc dù màu tóc và màu lông mày không phù hợp khiến cô trông kém năng động, nhưng màu sắc tổng thể lại rất tương phản. Nói rằng Đàm Tùng Vận đã hơn 30 rồi. Thấy Đàm Tùng Vận vẫn đóng vai một cô gái ở độ tuổi 30, có người cho rằng cô là giả gái. Trên thực tế, sự kết hợp giữa màu sắc và phong cách của Đàm Tùng Vận khiến tuổi dậy thì của cô dài hơn nhiều người trong làng giải trí. Dù đã ở độ tuổi 30 nhưng so với những người khác, cô ấy vẫn cần phải trẻ trung và tươi trẻ. Hãy nhìn vào bức hình dưới đây về Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai. Kiểu tóc, trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện, họa tiết, khối lượng và sự đa dạng. Tất cả đều phù hợp, nhìn tổng thể khiến cô ấy trông tươi tắn và thông minh, vừa trẻ trung vừa nữ tính, ngay cả khi màu tóc, màu lông mày và màu mắt không phù hợp thì màu sắc tổng thể lại rất tương phản và có vẻ như tan. Do Nghia đang trong tình trạng tốt, Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai và Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai vẫn có cảm giác về CP. Hãy xem hình ảnh bên dưới của Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai. Kiểu tóc, trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện, kết cấu của cô ấy, khối lượng và sự đa dạng đều phù hợp. Nhìn tổng thể khiến cô ấy trông tươi tắn và thông minh, vừa trẻ trung vừa nữ tính. Hãy xem hình ảnh dưới đây của Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai. Kết cấu, khối lượng và sự đa dạng đều phù hợp. Nhìn tổng thể khiến anh ấy đẹp trai và thanh lịch, cao cấp và cứng rắn. Không thể nhận ra hai người là anh em ruột sao? Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai thấp hơn nhiều so với Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai đứng trước. Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai, Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai trông giống như một đứa trẻ. Hình ảnh bên dưới để biết chi tiết, tóc, trang điểm, kỹ thuật, trang phục và phụ kiện của Kỷ Tinh và Hàn Đình rất phù hợp khi đối mặt nhau, chẳng phải rõ ràng họ giống một cặp đôi sao? Đồng thời, màu sắc trên đầu và mặt của họ không đúng khiến họ cảm thấy CP hơn. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, là một cô gái đầy nắng, vui vẻ, dám nghĩ dám làm, kiên trì và có trách nhiệm. Hãy xem bức ảnh dưới đây về Đàm Tùng Vận, người đóng vai Kỷ Tinh, kiểu tóc, cách trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện, kết cấu, khối lượng và sự đa dạng. Tất cả đều phù hợp, nhìn chung, Kỷ Tinh có vẻ vừa tươi tắn vừa thông minh, buồn bã và mạnh mẽ. Với Hàn Đình, người quay lại với cô, kiểu tóc, trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện, kết cấu,
khối lượng và sự đa dạng đều phù hợp, nhìn tổng thể khiến Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai vừa cao giáo vừa lịch lãm. Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai thực ra đã gặp Kỷ Tinh, do Đàm Tùng vận thủ vai từ rất sớm và có tình cảm với cô từ rất sớm, thậm chí còn tỏ tình với cô chỉ là Kỷ Tinh, người vừa mới rời trường, đã thay đổi cô số điện thoại di động, cho nên cô Hàn Đình hoàn toàn không nhận được tin nhắn tỏ tình từ Hàn Đình. Hàn Đình luôn cho rằng cô từ chối anh nên không trả lời khi gặp lại Kỷ Hành, anh vẫn cảm thấy như vậy. Anh đang định theo đuổi Kỷ Hành một lần nữa thì anh phát hiện ra Kỷ Hành đã có bạn trai nên chỉ có thể gạt tình cảm của mình sang một bên. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng vận thủ vai, đã ở lại công ty ban đầu suốt 8 năm. Cô đã làm hầu hết mọi việc nhưng không được thăng chức, tăng lương hay phần thưởng nào khác vì tình yêu của Hàn Đình. Ông chủ công ty nhắm đến cô vì cô đã biết Hàn Đình từ khi còn nhỏ và cô rất thích Hàn Đình, nhưng Hàn Đình luôn rất lạnh lùng với cô. Cô không phải là mẫu người của Hàn Đình. Cả sếp và cấp trên của cô ấy trong công ty đều không hài lòng nên tôi đã nghỉ việc. Và khi Kỷ Tinh đang tìm kiếm công việc tiếp theo, anh ấy vô tình tìm thấy một cơ hội kinh doanh mới nên quyết định khởi nghiệp và hợp tác với em trai mình. Khi mới bắt đầu kinh doanh, do thiếu kinh nghiệm nên anh ấy đã vay 100.000 nhân dân tệ từ người bạn thân nhất của anh ấy và chi tiêu nó. Hãy xem bức ảnh dưới đây về Kỷ Tinh do Đàm Tùng vận thủ vai. Kiểu tóc, cách trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện đều phù hợp với kết cấu, khối lượng và sự đa dạng của cô ấy, vừa cao cấp vừa ổn định. Mặc dù màu tóc, màu phấn mắt và màu phấn mắt của cô ấy không quá phù hợp và tông màu da của cô ấy trông không đồng đều, nhưng bạn phải thừa nhận rằng Đàm Tùng Vận vẫn trông như một doanh nhân với diện mạo này. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, ban đầu không sẵn lòng chấp nhận đầu tư mạo hiểm, thậm chí còn không sẵn sàng chấp nhận đầu tư từ Hàn Đình, do Hứa Khải thủ vai. Với tư cách là người sáng lập, cô muốn duy trì hoạt động độc lập của công ty và không muốn các nhà đầu tư bên lề người sáng lập trong tương lai. Hãy xem bức ảnh dưới đây của Kỷ Tinh do Đàm Tùng vận thủ vai. Tóc, trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện, họa tiết, khối lượng và sự đa dạng đều khiến cô ấy xuất hiện đoan trang và thông minh, có vẻ trang trọng và ổn định. Mặc dù màu tóc và bóng không quá phù hợp, có vẻ như khuôn mặt của cô ấy không đồng đều, nhưng màu sắc tổng thể khá tương phản, và có vẻ như cô ấy vẫn ở trạng thái tốt. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng vận thủ vai, là một doanh nhân và một người sáng lập. Anh ấy rất bận rộn và ít liên lạc với bạn trai. Cuối cùng, bạn trai của anh ấy đã chia tay và sớm chia tay với bạn thân của Kỷ Tinh, Wei Kyuji. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng vận thủ vai, rất buồn khi làm việc. Nhưng thời gian trôi qua, tình cảm tốt đẹp của cô dành cho bạn trai cũ không còn nữa nên cô ngày càng làm việc chăm chỉ hơn. Đóng vai Kỷ Tinh, có mái tóc, cách trang điểm, quần áo, phụ kiện, họa tiết, khối lượng và sự đa dạng phù hợp. Nhìn tổng thể khiến cô ấy trông vừa cao cấp, vừa nhanh nhẹn, vững vàng và chuyên nghiệp. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng vận thủ vai, đã chia tay và cho Hàn Đình, do Hứa Khải thủ vai, một cơ hội mới. Tất nhiên, hiểu lầm giữa hai người cũng được giải quyết. Đó không phải là lời từ chối mà là anh ấy hoàn toàn không nhận được nó. Trên thực tế, Kỷ Tinh do Đàm Tùng vận thủ vai chưa bao giờ biết rằng Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai đã theo dõi cô từ lâu. Ngưỡng mộ phong cách làm việc của Kỷ Tinh và thích tính cách của cô ấy. Tất nhiên, Kỷ Tinh tuy không quá xinh đẹp nhưng vẫn khá nổi bật giữa đám đông nên trở thành ánh trăng trắng không thể xóa nhòa trong lòng Hàn Đình. Bởi vì Kỷ Tinh, do Đàm Tùng vận thủ vai, đã bị đứt dây chuyền vốn khi bắt đầu kinh doanh. Anh ấy đang trên bờ vực của cái chết và rất cần nguồn vốn của các nhà đầu tư. Tuy nhiên, nhà đầu tư đến lại là một nhà đầu tư có tiếng xấu trong lĩnh vực này. Ngành công nghiệp của anh ấy không chỉ muốn có nhiều cổ phiếu hơn mà còn muốn có nhiều cổ phiếu hơn. Những người sáng lập mọi công ty mà cô ấy đầu tư trước đây đều bị cô ấy phớt lờ và cũng không muốn đầu tư như vậy.
có nguy cơ tử vong bất cứ lúc nào. Cô vẫn từ chối nhà đầu tư Hứa Khải do Hàn Đình thủ vai đã can thiệp vào lúc này và sẵn sàng để Kỷ Tinh duy trì sự độc lập của công ty. Vì vậy Kỷ Tinh đã chọn hợp tác với Hàn Đình. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, thực sự đã thể hiện rất tốt trong khuôn viên trường. Cô ấy không chỉ có vẻ ngoài ngọt ngào và dễ chịu mà còn rất có phương pháp, có động lực cao và khá có năng lực. Vì vậy ngay cả trước khi rời trường, cô ấy đã giành được vai diễn Han do Hứa Khải thủ vai. Tất nhiên, với sự chú ý của Kỷ Tinh, người đã rời trường, vẫn làm việc chăm chỉ và xuất sắc hơn bao giờ hết. Vì vậy, sau khi đọc xong, bạn có phát hiện ra rằng nếu muốn một vị tổng thống độc đoán phải lòng mình, muốn một người đàn ông ưu tú sủng ái mình thì trước tiên bạn phải tỏa sáng. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai và Hàn Đình, do Hứa Khải thủ vai, phát hiện ra rằng họ có rất nhiều điểm tương đồng với nhau khi cùng nhau khởi nghiệp kinh doanh. Cả hai đều là những người rất dám nghĩ dám làm và có động lực, họ cũng rất coi trọng các mối quan hệ, rất tinh tế và rất lâu dài, đồng thời họ có những nguyên tắc mà họ luôn khắc ghi trong lòng. Vì vậy, hai người này tưởng chừng có hoàn cảnh sống rất khác nhau, nhưng thực tế, ba quan điểm của họ rất nhất quán. Để họ ở bên nhau, ngoài việc nói chuyện về công việc, bạn cũng có thể cải thiện mối quan hệ của mình trong suốt chặng đường. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, đã chia tay bạn trai cũ. Điều này là không thể tránh khỏi vì điều mà bạn trai cũ của cô cần là một người phụ nữ nhỏ bé, biết quan tâm đến gia đình. Một người phụ nữ có vẻ ngoài nữ tính, là một người phụ nữ điển hình có định hướng nghề nghiệp. Đối với một người phụ nữ như Kỷ Tinh, chỉ có người đàn ông như Hàn Đình mới có thể thực sự đánh giá cao sự xuất sắc của cô ấy và thực sự ủng hộ mọi ý tưởng của cô ấy. Trong vai Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, ngày càng tiếp xúc nhiều hơn với Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai, do mối quan hệ công việc nên hai người ngày càng giao tiếp nhiều hơn. Cũng phát hiện ra rằng trên thực tế, anh và Hàn Đình do Hứa Khải Hàn Đình thủ vai là người dẫn đường cho Kỷ Tinh khi cô thất vọng hoặc bối rối, để cô không chỉ mở rộng tầm nhìn của mình, mà còn mở rộng suy nghĩ của cô ấy, do Hứa Khải thủ vai, với tư cách là một nhà đầu tư. Mọi người tham gia quản lý các công ty khởi nghiệp và dạy Kỷ Tinh như học sinh tiểu học. Vì vậy, dần dần, tình cảm của Kỷ Tinh dành cho Hàn Đình đã thay đổi về cơ bản. Tình cảm của Hàn Đình dành cho Kỷ Tinh vẫn luôn ở đó. Khi họ ngày càng tiếp xúc với nhau, anh ấy càng xác định rằng Kỷ Tinh là mẫu người được yêu thích. Hãy xem bức ảnh dưới đây của Kỷ Tinh, người sáng lập một công ty khởi nghiệp, và Hàn Đình, một nhà đầu tư. Khi cả hai bước đi cùng nhau, kiểu tóc, cách trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện đều phù hợp với họ. Kết cấu, khối lượng và sự đa dạng, nhìn tổng thể khiến Kỷ Tinh vừa thanh lịch và có năng lực. Hàn Đình trông vừa đẹp trai vừa thanh lịch, chẳng phải hai người họ trông khá quyến rũ sao? Nhiều người cho rằng vì Đàm Tùng Vận nhỏ nên tổng thể trang phục của cô ấy cũng phải nhỏ. Trên thực tế, sự kết hợp giữa màu sắc và kiểu dáng của cô ấy thực sự mang lại cho cô ấy vẻ ngoài hoành tráng hơn, nhưng nó có thể khiến cô ấy trông hoành tráng và sang trọng hơn. Được hiển thị, hãy nhìn vào bức ảnh bên dưới. Khi Kỷ Tinh, người ăn mặc rất gọn gàng, ôm Hàn Đình, có vẻ như Kỷ Tinh thấp hơn Hàn Đình rất nhiều, ngay cả khi Kỷ Tinh đi giày cao gót 9cm. Hãy nhìn lại bức ảnh bên dưới. Kỷ Tinh và Hàn Đình ăn mặc sang trọng đang đi cùng nhau. Cho dù đó là Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai hay Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai, kiểu tóc, trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện, kết cấu, khối lượng và đa dạng đều phù hợp. Nhìn tổng thể thì Hàn Đình vừa đẹp trai vừa thanh lịch, còn Kỷ Tinh thì trông vừa thanh lịch vừa thông minh. Họ trông giống một cặp đôi hơn và hợp nhau hơn hình trên, phải không? Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai và Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai, cảm thấy khá xứng đôi. Của Đàm Tùng Vận và Hàn Đình do Hứa Khải Hàn Đình do cai thủ vai luôn trông giống một cặp đôi trong trang phục tổng thể. Tuy nhiên, trang phục của cặp đôi này là trang phục của cặp đôi cấp cao hơn.
Họ không hoàn toàn giống nhau, nhưng họ có sự tương đồng cao về màu sắc và kiểu dáng nên không chỉ trông hài hòa mà còn khiến mối quan hệ của cặp đôi trở nên rõ ràng hơn. Tuy You Are a Beautiful Tan Starlight chỉ là một bộ phim thần tượng nhưng trong bộ phim này, ngoài việc xem trang phục của cặp đôi Kỳ Tinh do Đàm Tùng vận thủ vai và Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai, thực ra tại sao hai người này lại có thể thu hút và đạt được nhau? Ở bên nhau liên quan rất nhiều đến ba quan điểm của hai người này, rất giống nhau. Tình yêu tốt đẹp luôn có đặc điểm là ba quan điểm nhất quán, ngang nhau và có thể đạt được thành công chung.